Hello các bạn. Thể theo yêu cầu của nhiều khán giả trên kênh thì hôm nay kênh Mẹo Hay xin phép được chia sẻ một số các cái mẹo để thực hiện phép chia cho nó tốt nha. Thì đối với chia một chữ số thì nói chung là các em đã được dạy trên trường lớp rất kỹ và phải thuộc cửu chương thì làm nó sẽ tốt, nhanh chóng. Còn riêng ở đây thì xin phép là chia sẻ những cái mẹo mà chia cho hai chữ số thôi. Đây, ví dụ chúng ta có cái phép tính đầu tiên là 504 chia cho 56. Thì có cách nào để ước lượng cho nó tương đối chính xác? Nói chung bí quyết của phép chia là chỉ có là cái kỹ năng ước lượng thương thôi. Ước lượng coi thương đó nó được mấy lần, khoảng bao nhiêu lần. Đó thì ở đây cái biện pháp thứ nhất nha, hay là cái bí quyết thứ nhất, đó là chúng ta có thể là che bớt hàng đơn vị. Lúc này chúng ta sẽ thấy nè, ở trên cái bài phép toán nó còn 50 và 5 thôi. Như vậy dễ ước lượng hơn không? Như vậy là 50 mà chia 5 thì nó được 10 lần. Nhưng không bao giờ là trong cái phép chia nó tồn tại tới 10 lần. Cho nên là có khả năng ước lượng là đây khoảng 9 lần. Và sau đó thì các em khi đã ước lượng thương tương đối chính xác là 9 lần, bắt đầu mới nhẩm thử. 9 lần 6 54, viết 4 nhớ 5. 9 lần 5 là 45, cộng 5 bằng 504. Như vậy thì chúng ta sẽ có kết quả chính xác là 9 lần. Như vậy cái thủ thuật thứ nhất, trong cái ước lượng thương là chúng ta che bớt hàng đơn vị để cho nó dễ ước lượng. Và các em thì cần phải tiến hành làm nhiều, cái kỹ năng nó sẽ được nâng lên rất là nhanh thôi. Đó, hoặc là ví dụ chúng ta có một cái phép tính nữa, 288 chia 36 chẳng hạn. Thì để như vậy rất khó ước lượng. Nhưng nếu các em che bớt cái số đơn vị, ở bên này còn 3, bên này còn 8, thì chúng ta sẽ còn che 8, thì chúng ta sẽ thấy chỉ còn số 28 và 3. Sau đó thì các em dễ dàng ước lượng 8 lần 3 24, hoặc là 9 lần 3 27. Đó, như vậy cái phép toán này nó có khả năng là 8 hoặc 9 lần thôi. Đó, thì có thể các em sẽ thử một trong hai cái này thôi. Ví dụ thử 9 chẳng hạn. 9 lần 6 54, viết 4 nhân 5. 9 lần 3 27 cộng với 5 là xa, lớn hơn 28 rất nhiều. Không cần phải tính kết quả. Số 9 chúng ta sẽ loại. Vậy còn lại 8, thử coi. 8 lần 6 48, viết 8 nhớ 4. 8 lần 3 24, viết 4 nhớ, cộng với nhớ 4 bằng 28. Như vậy chính xác phép toán này là bằng 8. Vậy đây chính là cái kỹ thuật thứ nhất, cái mẹo thứ nhất dùng để tính toán ước lượng cái thương cho nó tương đối chính xác. Rồi, chúng ta có một cái bài toán khác. Ví dụ là 204 chia 24. Thì có cách ước lượng nào khác cái phương pháp hồi nãy nữa không? Có thể gọi cái phương pháp thứ hai, cái kỹ thuật thứ hai để ước lượng thương của cái phép chia, đó là cái phương pháp làm tròn. Đây, ví dụ như cái số 24 này để vậy thì chúng ta khó ước lượng. Nhưng ví dụ chúng ta làm tròn 25 đi, thì chúng ta sẽ có thấy nè, nếu mà 2 lần thì chúng ta có 50. Vì chúng ta làm tròn 25 mà. 2 lần thì có 50, 4 lần là có 100. Như vậy 8 lần thì chúng ta sẽ có 200. Như vậy thì phép tính này cho thấy, cách ước lượng này cho thấy 200 là tương đương với số bị chia rồi. Số bị chia 204. Như vậy thì phép tính này có khả năng là 7 hoặc 8 lần. Như vậy chúng ta có thể thử dùng giấy nháp để thử. Nếu mà là 8 thì sao? Chúng ta thử nhân 8 xem sao. 8 lần 4 32, viết 2 nhớ 3. 8 lần 2 16, 3 nữa là 19.
chúng ta có 192. 4 trừ 2, 2. 10 trừ 9 bằng 1, cộng 0 bằng 1, trả dư 2. Như vậy rõ ràng là chúng ta đã ước lượng cái số này được 8 lần và nó dư 12. Tiếp theo chúng ta phẩy và thêm số 0 vào. Sau đó ước lượng tiếp. Nếu che số 4 đi, che số 0 đi, thì 2 so với 12 chúng ta được 6 lần. Tuy nhiên ở đây nó có cái số 4, 6 lần vừa tròn 120, như vậy là không chính xác. Như vậy buộc phải giảm xuống 5 lần thôi. Và thử 5 lần 4 20, viết 0 nhớ 2, 5 lần 2 10 với 12 là 120. Như vậy chính xác là chúng ta được 5 lần. Và phép tính này ra kết quả 8,5. Nhờ dựa vào phương pháp làm tròn. Rồi tiếp theo chúng ta giả sử chúng ta có một cái phép tính khác. Thử vận dụng cái nguyên tắc làm tròn, xem chúng ta có xử lý được cái bài toán không. Ví dụ như là chúng ta có số 1032 đó, và chia cho 43. Thì bây giờ thế nào? Theo nguyên tắc làm tròn, nếu mà cảm thấy khó khăn thì chúng ta thấy là chúng ta có thể làm tròn cái số này lên 45 đó, thì sau đó nhân với 2 lần, ước lượng khoảng 2 lần, thì chúng ta được 90. 90 mà ở đây chúng ta có 103. Như vậy rõ ràng là khoảng 2 lần thôi, 3 lần cũng được. 3 lần của 45 thì không được, nó ra 130 mấy rồi. Cho nên ước lượng rất là đơn giản, thì chúng ta xác định là có được 2 lần. 2 lần 3 là 6, 2 lần 4 là 8. Đó. Cách trừ thì phép trừ mình đã hướng dẫn rồi ha, rất đơn giản. Lấy 10 trừ 6 này nè cho nó dễ. Tức là số 3 trừ số 6 không được. Cái này giải thích lại nha. Ta mượn 10 bên đây và sẵn đó trừ 6 luôn. Lấy cái con 10 đó trừ 6 luôn, chứ đừng có cộng 13 trừ 6, nó khó hơn. Lấy 10 trừ 6 được 4 cộng với 3 là bằng 7, trả đây 1. Mượn tiếp đây 1, lấy 10 trừ 9 bằng 1, ta có 17. Tiếp theo chúng ta hạ con 2 xuống. Bây giờ ước lượng nè. Hồi nãy chúng ta ước lượng là 45 nè, chúng ta làm tròn lên 45 thì 2 lần là được 90 và 4 lần là được 180. Mà ở đây có 172 à. Tuy nhiên do chúng ta làm tròn lên thêm 2 đơn vị một lần, 4 lần, tức là chúng ta trừ 8 đơn vị thì 180 trừ 8 đơn vị nó bằng 172. Cho nên rõ ràng cái này chúng ta sẽ ước lượng là 4 lần. 4 lần 3 12, viết 2 nhớ 1. 4 lần 4 16, 1 17. 172 trừ 172 không. Đó, như vậy thì đây là cái thủ thuật số 2, nghĩa là làm tròn. Để tìm được thương thì chúng ta sẽ dùng cái phương pháp làm tròn bên số bị chia hoặc là số chia, để chúng ta có một cái ước lượng thuận lợi. Và nhờ cái phương pháp, nhờ cái ước lượng thuận lợi đó thì chúng ta sẽ đoán được, ước lượng được cái thương tương đối chính xác. Rồi, một cái thủ thuật thứ 3 dùng để ước lượng thương, đó là chúng ta sẽ giản lược số bị chia. Để tính toán cho nó thuận lợi. Đây, ví dụ chúng ta có cái số là 432 chia cho 36. Thì giản lược bằng cách nào? Chúng ta có thể giản lược bằng cách này. Chúng ta thấy số chia là 36. Ví dụ ta giản lược 10 lần của 36, như vậy thì chúng ta sẽ có là 360. 360 tức là 432 này chúng ta giản lược bớt 360. Vì chúng ta có 360 này chia cho 36 thì được 10 lần rồi. Để đây. Như vậy cái số này còn lại bao nhiêu? 2 trừ 0 bằng 2. 10 trừ 6 là 4, cộng 3 bằng 7. Trả 1, 0.
Như vậy là số này chúng ta còn 72, chúng ta tiếp tục chia 36. Như vậy rõ ràng phép tính lúc này rất đơn giản rồi. 72 chia 36, chúng ta chỉ có 2 lần thôi. Đó, tức là thay vì dùng 432 để chia cho 36 thì chúng ta biết chắc chắn rằng lấy bớt ra 360 để chia 36 chúng ta sẽ có 10 lần. Như vậy thì công việc còn lại là chỉ dùng cái số đó trừ bớt số 360 coi còn bao nhiêu để dành chia 36. Và kết quả của phép tính này là bằng 10 cộng với 2 sẽ bằng 12. Đó, đây là cái phép giản lược số bị chia. Nếu mà viết đó, nếu mà viết cho nó đàng hoàng thì chúng ta có thể viết như thế này: 432 chia cho 36 sẽ bằng 360 chia 36 cộng 72 chia 36. Và kết quả chỗ này là bằng 10 cộng với 2 và kết quả là bằng 12. Đấy. Phép tính là đơn giản như vậy. Đây là phép giản lược. Rất gọn gàng các bạn, rất là gọn gàng. Đây, hoặc chúng ta có thử một cái ví dụ nữa. Cũng có một số 36 đó nữa. Hoặc là một cái số khác, nhưng mà ví dụ để cho mình hình dung. Đó, chúng ta ví dụ như là có một cái số là 756 chẳng hạn. Chia 36 thì bây giờ ước lượng ra làm sao? Đó, thì như hồi nãy. Nếu mà chúng ta lấy 10 lần thì chúng ta sẽ có 360. Mà nếu chúng ta có lấy tới 20 lần thì chúng ta có tới 720. Cho nên có thể chúng ta ước lượng ra là chỗ này chúng ta lấy bớt 720 để chia 36. Và số còn lại là 6 trừ 0 bằng 6, 5 trừ 2 bằng 3. Và 36 này chúng ta lại chia 36. Như vậy kết quả chung chúng ta có ở đây được 10 lần và ở đây 1 lần. Như vậy chúng ta xin lỗi, chỗ này chúng ta có 20 lần. Như vậy rõ ràng chúng ta có cái kết quả là 756 chia 36 sẽ bằng 21. Đó. Còn để diễn đạt rõ ràng hơn cái phép tính này thì chúng ta sẽ có thể diễn đạt là 756 chia 36 nó sẽ bằng 720 chia 36 cộng với 36 chia 36 và kết quả là nó bằng 21. Đấy. Rồi, chúng ta thử thêm một cái phép nữa để biết cái cách ước lượng thương. Đây, ví dụ như chúng ta có một cái phép tính 6.675 chia 75. Đó, thì ước lượng thương bằng cách nào? Đó, về cái nguyên tắc thì chúng ta có cái phương pháp số 4. Đó là nên ước lượng theo cái phép nhân đôi. Tại vì sao? Tại vì nói chung là tất cả các em học sinh thường là làm rất tốt cái phép toán nhân đôi hoặc là chia đôi, chia hai á, nhân 2 chia 2. Cho nên dựa vào cái cách đó để ước lượng các cái thương thì phần lớn là nó tương đối chính xác. Đó, ví dụ trong cái phép tính này bằng cái cách thức ước lượng nhân đôi thì chúng ta có nè, 75 nếu nhân đôi chúng ta có 150. Mà nếu 10 lần chúng ta sẽ có 1.500, 20 lần sẽ là 3.000, 40 lần sẽ là 6.000. Như vậy thì chúng ta có thể kết hợp cái phương pháp nhân đôi và cái phương pháp mà giản lược cái số bị chia để giải quyết cái bài toán này. Như vậy thì trong cái này chúng ta có thể lấy bớt 6.000, lấy ra 6.000 để chia cho 75. Vì nó tròn mà. 75 nhân đôi được 150. Gấp 4 lên thì nó được 300. Gấp 8 lên thì nó được là 600.
Và nếu gấp 80 lần thì rõ ràng lên 6.000. Như vậy chúng ta có cái này bằng 80 lần. Như vậy thì sẽ còn lại là 675 chia cho 75. Đó, chúng ta lại tiếp tục ước lượng xem. Hồi nãy 6.000 thì chúng ta có được 80 lần. Như vậy nếu chúng ta lấy tiếp 600 thì chúng ta sẽ có 8 lần. Và nếu lấy thêm còn thừa 75 thì chúng ta có thể thêm một lần nữa là 9 lần. Hoàn toàn chính xác, 9 lần. Đó, như vậy thì 6.675 chia cho 75 chúng ta sẽ có kết quả bằng 89. Đó, bằng cái phương pháp ước lượng nhân đôi. Và trong cái phép toán này là kết hợp thêm phương pháp giản lược số bị chia để chúng ta có ước lượng cái kết quả nó tương đối nhanh và tương đối chính xác. Đó, cho nên trong quá trình làm nháp là học sinh phải vận dụng tất cả các cái phương pháp này, bốn cái phương pháp này, hoặc là vận dụng riêng rẽ hoặc là vận dụng phối hợp, thì các em sẽ ước lượng thương rất chính xác. Tuy nhiên thì tất cả các cái phương pháp này thì tùy theo thói quen, tùy theo cái kỹ năng kinh nghiệm mà các em sẽ làm nhanh hoặc chậm. Nhưng nếu rèn luyện nhiều thì chắc chắn các em là sẽ làm rất là tốt. Thì hôm nay xin phép là trao đổi một số các cái phương pháp, các cái kỹ thuật, các cái mẹo dùng để ước lượng thương của cái phép chia cho nó nhanh gọn, nó chính xác. Rồi video xin phép kết thúc ở đây. Xin cảm ơn các bạn đã theo dõi, chú ý. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong video lần sau. Bye bye.